cảm xúc, mình đồng cảm với cái người nói. Thì đúng là đôi lúc ấy, cái chuyện của người ta nếu mà nó cực kỳ nặng nề ấy, và nhất là khi mà mình không đủ khỏe ấy, không đủ sức khỏe, đúng không, thì mình lại càng cảm thấy là ôi tại sao tôi lại phải ở đây và nghe cái câu chuyện này, đúng không? Nó rất là nặng nề với tôi đã có cả một ngày mệt mỏi rồi mà tôi vẫn phải đi nghe những cái câu chuyện như này. Tại sao bạn không kể với tôi những cái câu chuyện nó vui vẻ hơn để tâm hồn vui lên, đúng không? Thế thì cái người mà, bởi vì chị gần đây chị cũng đã kể những cái chuyện nó không vui với người khác ấy, và chị kể, tất nhiên là chị phải kể với chuyên gia tâm lý rồi chứ chị không thể kể với người bình thường được. Không phải ý là không phải người bình thường đấy, nhưng mà ý là chuyên viên tâm lý họ có một cái kỹ năng, và bởi vì mình thừa biết với nhau là những người đến một ngày họ nghe rất là nhiều, thậm chí ấy, họ nghe những cái chuyện nó còn kinh khủng hơn cái chuyện hàng ngày mình kể với nhau, và họ không chỉ nghe một người, em phải tưởng tượng là họ sẽ nghe rất nhiều người, đúng không? Và thậm chí là mình là một người chủ động mình nghe họ, nhưng có những cái người họ làm công việc đấy thì cái người nghe họ còn không chủ động như mình là kể chuyện, mà họ sẽ từ chối hoặc là bằng bất kỳ một cái cách nào đấy. Thì bản thân cái người làm công việc đấy họ có một cái phương châm ấy, hoặc là một cái kỹ năng, mọi người hiểu là vì đấy là công việc của họ, không, nên là em với chị sẽ chỉ nói chuyện với nhau trong cái lúc đấy. Thế còn ngoài khoảng thời gian đấy thì tất cả câu chuyện nó nằm bên ngoài cuộc sống của nhau. Tức là chị và em hoàn toàn đồng cảm với câu chuyện của chị, nhưng chỉ trong 1 tiếng hoặc 2 tiếng thôi. Bước ra khỏi hai cái không gian đấy thì câu chuyện của chị vẫn là chuyện của chị. Em phải out được cái chuyện đấy ra khỏi người em ấy. Thì đấy là cái kỹ năng mà chị nghĩ là chị cũng muốn. Thì lúc mà em comment về cái chuyện là em mệt, đúng không? Thì chị nghĩ là lâu khi mà lớn lên thì mình là có nhiều trải nghiệm hơn, mình có thể nghe được nhiều cái chuyện nó phức tạp. Hai nữa là mình cũng học cái cách đấy để mình biết là tôi nghe bạn thì nó có một cái hay là đúng là trong cái khoảng thời gian đấy tôi sẽ nghe bạn 100% totally, tôi không giảng cái chuyện khác, tôi đồng cảm với bạn, tôi có thể khóc vì bạn, tất cả mọi thứ. Nhưng ngoài 2 tiếng đấy tất nhiên là mình sẽ bị ảnh hưởng, nhưng ngoài 2 tiếng đấy thì mình luôn nhắc nhở trong đầu mình một cái phương châm là đấy chính là câu chuyện của bạn, không phải là câu chuyện của tôi. Đấy là cách lúc mà em nói về cái chuyện là mẹ thì chị định comment cái đoạn đấy. Đấy thì nó liên quan đến chuyện là em sẽ một phần em sẽ cảm thấy biết ơn, may mắn hơn khi em không rủ như người ta chẳng hạn. Thì bởi vì em có cái phản xạ rằng là nếu mình là người ta trong trường hợp đấy thì sao, và từ đấy mà em sẽ kiểu thấy may mắn bởi vì mình không trong trường hợp đấy, mà đấy chỉ là tưởng tượng thôi. Thế kiểu nếu mà em break cái đoạn, tức là em cắt phăng cái mối liên hệ từ cái việc mà em nghe chuyện của người khác, tức là liên hệ với cảm xúc vật ấy, thì em sẽ mất đi cả hai. Nghĩa là em mất đi cả cái khiến em mệt, nghe em không mệt nữa, thì em sẽ mất đi cả cái em cảm thấy may mắn hơn, là biết ơn hơn vì em không bị như người ta. Nhưng mà đấy là câu chuyện là còn cắt được không lại còn chuyện khác. Lúc mà chị nói chuyện với chuyên gia tâm lý đi, chị có một khoảnh khắc nào mà cảm thấy người ta kiểu vô cảm, hoặc là bởi vì người ta nghe với nhiều người nên nó khá là công nghiệp ấy, nên là người ta không thật sự đồng cảm với mình không? Tại vì em nghĩ là khi mà kiểu tâm trạng mình nhập tâm quá với tâm trạng của người nói ấy, thì mình sẽ kiểu cảm xúc lên cao mà, thì cái phân tích logic trong đầu mình nó lại giảm xuống, thì người ta phải giữ lại cái phần logic ở đấy, đúng không, để người ta có thể đưa ra lời khuyên hoặc là tiếp tục lắng nghe cái người đấy, đúng không? Thì cái phần cảm xúc của họ sẽ không cao lắm, nghĩa là sẽ ít hơn những cái người bình thường như mình nói chuyện với nhau. Nên là có lúc nào chị sẽ cảm thấy là người ta không đồng cảm bằng khi chị nói về chuyện với một người bạn bè của chị không? Cũng hay đấy. Nó sẽ lên việc đấy là chuyên gia tâm lý đấy là ai, đúng không? Cái kỹ năng, khả năng đồng cảm của họ đến đâu. Nó sẽ liên quan đến việc mình chọn ai là người để mình có thể kể những câu chuyện đấy. Chị mới chỉ gặp một chuyên gia tâm lý, chị không gặp người khác, chị không biết là người khác như thế nào. Em thấy cái việc mà cảm tính với logic nó là cái cán cân ấy. Mình một khi một bên là quá cao thì bên kia sẽ rất thấp, còn nếu cân bằng của hai bên thì cả hai bên đều không quá cao quá thấp. Thế nên là trong trường hợp của em thì là em là người khi lắng nghe
sâu ấy thì sẽ là đặt cảm xúc lên quá cao, nên lúc đấy em mất cái phần logic của mình đi. Còn bởi vì chị bảo là những cái người chuyên gia tâm lý thì họ cần phải giữ lại cái logic, đúng không? Thì em xem theo cái đấy, em giả thuyết ra rằng thì cái phần đồng cảm của họ sẽ không cao bằng như em chẳng hạn. Ví dụ cho là như em đi. Còn những người khác thì em không biết là số đông như thế nào. Chị có cái sự kỹ năng ở đấy, cái skill ở đấy ấy. Nó sẽ tùy lắm, nên là mình cũng không, bản thân mình không phải là họ ấy. Chị nghĩ là họ sẽ biết là lúc nào họ nên làm gì, bởi vì không có nghĩa là một cuộc nói chuyện để giải quyết hết vấn đề ấy. Thì có thể là hôm nay chỉ đến bước này thôi, họ chỉ nghĩ là họ sẽ hoàn toàn hiểu là hôm nay tôi chỉ đến mức đồng cảm chẳng hạn, đúng không? Trong cái thực hành của họ nó sẽ có cái đấy, ví dụ hôm nay là em chỉ đồng cảm với chị thôi, mình nghe đi, thì rất hay có xu hướng là cuối cuộc nói chuyện là mình làm gì đây, đúng không? Mình khuyên nhau hay là mình làm gì đây để nó ra được một cái solution, một cái giải pháp gì đấy. Thế nhưng mà với chuyên gia tâm lý ấy, chị nghĩ là nó có từng cái step bước, là ví dụ nhưng mà bởi vì họ rất là chuyên nghiệp trong cái việc lắng nghe giỏi lắng nghe nhé, thì đấy là cái kỹ năng của họ, là cái mà lúc đầu mà chị nghĩ là mình rất là với người bình thường như mình không có cái được đào tạo được cái đấy, thì mình không dám nhận cái đấy. Nhưng mình hiểu là sẽ có những cái bước, ví dụ họ nói chuyện 1-2 tiếng họ thấy không ổn rồi, tôi dừng lại đây hoặc như này, tức là bản thân họ sẽ có cái kỹ năng điều chỉnh, chứ chị nghĩ nó không bị cán cân với cái việc là nhiều ít đâu. Họ sẽ có cái kỹ năng của họ, để khi nào nên nhiều, khi nào nên ít. Mình có nhận ra cái điều đấy, thế là mình không nhận ra luôn, kiểu mình đang đắm chìm với câu chuyện của mình quá, mà mình không còn nước mắt nước mũi dòng lý trí đâu để mà phân tích là nhiều với cả ít, đúng không? Họ sẽ phải là người, khi mà mình tìm một cái dịch vụ chuyên nghiệp ấy, họ sẽ phải là người biết về cái vấn đề đấy, là cái người cũng phải đủ giỏi để mà họ làm cái việc đấy. Thế thì họ phải có cái kỹ năng của họ. Lại nói đến cái chuyện mà kỳ vọng là đến cuối buổi sẽ ra một cái giải pháp nào đấy, thì lúc chị đến tìm chuyên gia tâm lý, chị có kỳ vọng gì không? Chị chia sẻ cái câu chuyện với chị nhé. Có cần cắt không? Thì không, chị không kể cụ thể. Okay. Thì cái giải pháp ấy lúc đầu của mình nó có thể chỉ là mình hy vọng nhá. Thường ấy mình cái buổi gần đây nhất thì mình hy vọng là mình sẽ đưa ra một cái lời khuyên, họ cho mình cái lời khuyên thì tôi phải giải quyết vấn đề này như nào đi, vậy em phải làm nào, em phải ứng xử tiếp như nào, đúng không? Mình không có câu trả lời đấy. Thế nhưng mà trong một quá trình cuộc nói chuyện diễn ra ấy, khi đến cuối nó chẳng có một cái giải pháp gì cả. Tức là không phải là ai nói cái gì nhỉ? Tí chị cảm thấy là cái việc kỳ vọng. Chị có kỳ vọng. Có, mình có, khi mà mình đến với họ mình có kỳ vọng. Mình có cái kỳ vọng là, ví dụ như chị thì là chị kỳ vọng là anh cho tôi một lời khuyên. Thế nhưng mà đến cuối ấy, thì họ chẳng khuyên mình cái gì hết, nhưng mình vẫn cảm thấy được giải tỏa. Lúc đầu thì mình nghĩ là mình lớn rồi, mình không cần cái sự giải tỏa nữa. Tôi kể với chị thì là tôi kể với chị thôi, và tôi mong muốn là được là chị cho tôi một cái giải pháp. Nhưng mà cuối cùng là họ, khi nói chuyện với họ thì họ nhận ra là vấn đề của mình là vấn đề mình không được giải tỏa về mặt cảm xúc ấy, thì họ lại giải quyết vấn đề đấy, thì cái công giải pháp của họ lại là khác. Có chứ, mình sẽ có kỳ vọng về cái vấn đề đấy, nhưng mà cái giải pháp lúc họ đưa cho mình lại là lúc khác mà mình lại cũng vẫn ok với cái giải pháp đấy. Họ sẽ biết là đưa cho mình cái mình cần, nhưng mà cái mình muốn, đúng không? Đúng. Cái sự khác biệt giữa nó đi đến đâu nhỉ? Hai cái định nghĩa em vẫn chưa giới thiệu cái thứ hai. Đúng rồi, còn cái thứ hai giờ có thể cắt đi tùy thích nhé. Đấy, nó tốt cái thứ hai. Nói chuyện trong lời khuyên ý, thì có thể là trong trường hợp đấy là chị tìm chuyên gia tâm lý, đúng không, là chị sẽ kỳ vọng có lời khuyên. Nhưng đúng là sự khác biệt giữa cái cần và cái muốn ấy, thì đa phần các trường hợp em không nhớ hồi nhỏ nữa, nhưng mà bây giờ ấy thì đa phần các trường hợp khi em cần một cái sự lắng nghe thì em thật sự cần sự lắng nghe, em không cần lời khuyên của họ. Có một phần là tại sao không thay chia sẻ gia đình, tại vì gia đình em là sẽ bị cái phản xạ rằng khi em chia sẻ là họ sẽ đưa ngay cho em lời khuyên, thậm chí là họ sẽ đánh giá phán xét
cái suy nghĩ hoặc cái hành động hoặc cái tương lai, cái giả thuyết mà viễn cảnh họ đưa ra. Nên đó, nên là trong khi là trong giai đoạn đầu mà khi em kiểu tìm cách giao tiếp với gia đình ấy, chia sẻ với gia đình ấy, lắng nghe và chia sẻ, thì em nghĩ là ok, mình sẽ lắng nghe gia đình mình, và ngược lại thì mình cũng chia sẻ một số chuyện trong gia đình, chuyện của mình đối với gia đình. Nhưng mà đến khi em nói xong, kiểu có thể tâm trạng em chưa giải tỏa hết, thì gia đình đã cho em ngay vài cái giải pháp, kiểu một cái đột luôn đi, mày làm cái này đi ấy. Thế là đấy là lúc các mâu thuẫn diễn ra. Kiểu sau nó với một ý đồ tốt rằng là chia sẻ và lắng nghe giữa những thành viên trong gia đình với nhau để cải thiện và kéo xích gần lại một quan hệ, nhưng cuối cùng kết quả ra là mâu thuẫn nảy ra, cãi nhau tùm lum và lại cách xa nhau hơn, và kết lại câu chuyện là lần sau tao không thèm nghe mày nói nữa, lần sau tao không thèm nói nữa. Và kịch bản này nó diễn ra vài lần ấy, lặp lại vài lần nó mới có bài học ấy. Cái khác rõ ràng là chuyên gia tâm lý thì họ có chuyên môn nên họ biết rằng là cái mình cần và cái mình muốn. Mặc dù là mình kỳ vọng rằng có lời khuyên, nhưng mà họ biết rằng cái mình cần không phải lời khuyên, thế nên là họ thật sự là nghe chứ họ không đưa lời khuyên. Còn đối với những bậc trưởng bối ấy, em nghĩ là cũng không thể nắm được là đa số là ai, nhưng mà có lẽ là do những người có thói quen mà đưa lời khuyên khi lắng nghe ấy, là những người một phần là họ cũng phải có kinh nghiệm vấn đề đấy thì họ mới có giải pháp, và họ có phản xạ là đưa ra giải pháp dựa trên kinh nghiệm của nhân thôi. Sau đó là họ chưa hiểu thật sự về việc lắng nghe là gì, và họ chưa thật sự kiểu involve, chưa thật sự gọi là chưa thấu cảm ấy, để hiểu rằng người đối phương đang cần sự lắng nghe chứ không phải là cần lời khuyên ấy. Nên là nhiều khi em cảm thấy kiểu chửi thầm trong lòng ấy, kiểu mình có xin lời khuyên không? Khi nào xin lời khuyên thì cũng nói chứ. Nên về cái mà trường hợp lắng nghe kia ấy, nó gọi là nghe bác bỏ, dismissive listening. Nghĩa là khi người nghe là nghe bác bỏ nhá. Khi người nghe ấy, họ cố gắng sửa chữa người nói ấy, là sửa chữa về mặt nhận thức hoặc về mặt hành động, và đưa ra lời khuyên mà khi mà người nói không hề yêu cầu. Hoặc là những lời khuyên độc hại ấy, kiểu đang buồn xong rồi bảo thôi mày đừng buồn đi, chuyện này có gì đâu. Đấy, kiểu mình đang buồn nhưng mà đừng buồn nữa, hay vui lên. Đấy là một câu mà rất là buồn cười, chứ người ta đang buồn lắm đúng không? Con đang buồn lắm nhiều, buồn nữa con hãy vui lên. Cái câu của đấy em là kiểu nó độc hại, em chỉ thấy nó ngây ngô thôi. Kiểu người ta cũng không chỉ nghe nó độc hại đấy. Thế à? Em thì nghĩ là tại vì em nghĩ trong vai trò của người nói là người nghe đó, thì thực ra cũng không biết ăn ủi như nào. Đấy, có thể nên người ta ngây ngô, người ta không kỹ năng như mình là nghe, nên người ta cứ nói như thế. Nó sẽ độc hại ở chỗ là chuyện này to tát có gì đâu, các thứ kiểu như thế. Khi đấy người ta không thấu cảm ấy, thì em thấy độc hại ở đấy. Và cái người nói, người ta bị cảm thấy lỗi lầm về mình ấy, kiểu victim blaming ấy. Đấy, khi đấy trở nên độc hại.